hết năm rồi mà mình không thực hiện đúng những điều mình đã làm. Thật sự mình quá buồn. Làm ra. Cố gắng. Bước sang năm mới, mình xin chúc tất cả các bạn sang năm mới an khang thịnh vượng và sức khỏe dồi dào, làm ăn tuần tới. Cảm ơn các bạn đã xem hết clip của anh em mình nha. Nếu anh em thấy hay thì like, share, kia ủng hộ chúng mình nha. Bye bye, chúc anh em năm mới vui vẻ nha.